Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 114, sau khi Vương Lâm bị Diêu Tích Tuyết tính kế, anh ấy đã liền bị trọng thương và biến mất không dấu vết. Nhìn Vương Lâm như vậy, Diêu Tích Tuyết vui sướng. Thế nhưng, khi cô ta chưa kịp hưởng thụ thành quả thì bất chợt một đạo công kích lao tới. Phù một tiếng, Diêu Tích Tuyết thổ huyết, cô ta không thể hiểu nổi đòn công kích vừa rồi tới từ đâu nữa. Một lát sau, chỉ thấy thân ảnh Vương Lâm từ từ hiện ra. Nhìn thấy anh ấy, Diêu Tích Tuyết lộ ra vẻ mặt tức giận quát: "Vương Lâm, ngươi..." Đáp lại, Vương Lâm chỉ lạnh lùng nói: "Muốn bỏ mạng cũng không dễ dàng như vậy đâu." Thanh âm anh ấy vừa dứt, trong mắt Diêu Tích Tuyết lộ ra vẻ kinh hãi, nàng không thể nào tin được trong kế hoạch của mình Vương Lâm lại còn sống. Thế nhưng cô ta không biết tất cả đều nằm trong kế hoạch của Vương Lâm. Nhìn cô ta như vậy, Vương Lâm lạnh lùng gằn giọng nói: "Ta cố tình mạo hiểm phát ra ma khí để ngươi lơ là, sau đó ta lợi dụng chính khoảnh khắc đạo kiếm khí của nàng đánh trúng mình để kích nổ một viên tiên tinh. Tiên tinh vỡ nát, tiên lực khổng lồ bung ra, vô hiệu hóa hoàn toàn kiếm khí của ngươi. Sau đó, ta lập tức đội chiếc mũ rơm để che giấu thần thức, trừ khi ngươi đạt tới vấn đỉnh, nếu không thì chẳng thể phát hiện ra." Nói xong, Vương Lâm cầm túi trữ vật của Diêu Tích Tuyết, bình thản nói: "Diêu đạo hữu, chúng ta gặp lại nhau rồi." Nghe vậy, Diêu Tích Tuyết cắn răng quát: "Người thật đê tiện." Vương Lâm chỉ mỉm cười đáp: "Thắng làm vua, thua làm giặc, Diêu đạo hữu cho tại hạ đan dược giả, vương mỗ chỉ ăn miếng trả miếng." Đến đây, Diêu Tích Tuyết tung át chủ bài cuối cùng nói: "Nếu cha ta biết, ngươi không sống được đâu, huống hồ ta đã sử dụng một viên huyết hồn đan." Nghe được lời này, Vương Lâm chỉ cười đáp: "Ta vì sao phải lấy mạng ngươi? Ngươi có huyết hồn đan tự sống lại được, nhưng điều kiện là ngươi phải bỏ mạng, ta dùng thần thông phong ấn toàn thân ngươi lại, để xem ngươi làm sao mà chết được đây." Thanh âm Vương Lâm vừa dứt, vẻ mặt Diêu Tích Tuyết trở nên tái nhợt, nàng nhận ra cái dấu ấn trên mi tâm đang truyền ra sinh cơ, khiến sinh tử của nàng ngừng hẳn lại. Thế vậy, Vương Lâm bồi thêm một câu nói: "Ta chỉ cần phong ấn ngươi ở một chỗ, để ngươi cô độc trăm nghìn năm, đứng giữa ranh giới sinh tử. Cho dù ngươi muốn bỏ mạng, thì dấu ấn cũng sẽ ngăn cản. Để ta xem, ngươi dùng huyết hồn đan sống lại bằng cách nào." Nói xong, Vương Lâm tiến lên, thản nhiên đưa tay lên rồi thu túi trữ vật của Diêu Tích Tuyết vào trong tay, cho dù cô ta muốn phản kháng cũng không được. Xong xuôi, Vương Lâm liền hỏi: "Trả lời ta một vấn đề, ta giảm cho ngươi 50 năm phong ấn, vì sao ngươi phải vội vàng đi vào động phủ này?" Diêu Tích Tuyết ngẩng đầu đáp: "Ta muốn đi vào, không có nguyên nhân nào cả." Nghe vậy, Vương Lâm lập tức trở mặt quát: "Đây là do ngươi tự chuốc lấy." Dứt lời, anh ấy liền bấm pháp quyết tạo thành một quả cầu cấm chế, ném Diêu Tích Tuyết vào trong, thu nhỏ lại rồi ném vào túi trữ vật của mình. Xử lý xong Diêu Tích Tuyết, Vương Lâm hỏi người đàn ông trung niên đứng trước động phủ khi nãy công kích mình và biết được ở sau cánh cửa kia đã có người vào trước, tất cả những người đi vào đều bỏ mạng. Muốn rời khỏi nơi này phải mở được một đạo phong ấn. Suy nghĩ một hồi, Vương Lâm cuối cùng quyết định bước thẳng qua cánh cửa đá. Ngay lập tức, bên trong là một dãy lầu các giống như hoàng cung. Đến đây, Vương Lâm cúi đầu nhìn xuống mặt đất. Ngay lập tức, anh ấy mở rộng thân thức tiến hành dò xét thì liền bị sốc. Anh ấy phát hiện toàn bộ kiến trúc nơi đây tất cả đều được làm bằng tinh ngọc. Vương Lâm hít sâu cảm thán nói: "Đáng tiếc, cấm chế quá mạnh, bằng không thì phải đào hết." Dứt lời, Vương Lâm lại tiếp tục đi tiếp. Anh ấy thấy một lò luyện đan đã bị phá phong ấn, lấy mất đan dược. Đồng thời, còn có một căn lầu 3 tầng cũng bị phong ấn, bên trong trống rỗng, ngay cả cái bàn cũng mất. Vương Lâm cẩn thận phân tích, anh ấy nhận ra có ít nhất 3 nhóm người đã vào trước. Một người dùng thủ pháp thượng cổ mai hoa thập bát cấm, lấy đi hết đồ tốt, hai người còn lại giống như cường đạo, năng lực phá cấm chế kém hơn. Vương Lâm quyết định không đi theo đường của người đầu tiên mà đi theo con đường của hai cường đạo, vì năng lực của họ có hạn, chắc chắn sẽ để lại đồ tốt, hắn chọn con đường thứ hai. Rất nhanh, Vương Lâm đã tiến vào cánh cửa bằng đá sa hoa kia. Đi được trên trăm trượng, hắn thấy khắp nơi đều là dấu vết cấm chế bị cưỡng ép phá giải. Đột nhiên hắn dừng lại, trước mặt là một khu vườn, có một cái bàn tròn và một bầu rượu. Điều quan trọng nhất, cấm chế ở đây là một cấm chế hoàn chỉnh, không có dấu vết phá giải. Vương Lâm lập tức hiểu ra, vị tiền nhân cường đạo kia đã đến đây, nhưng vì cấm chế quá mạnh nên bắt buộc phải rút lui. Vương Lâm hưng phấn nói: "Kho báu còn nguyên." Nói rồi, Vương Lâm ngồi xuống nghiên cứu. 3 ngày trôi qua, hắn chỉ thấy 3.000 loại biến hóa. Vương Lâm quyết định sẽ phá giải nó. Rất nhanh, anh ấy bắn một đạo tiên lực vào đó rồi lập tức lui về sau. Cấm chế nổ ầm lên, Vương Lâm mắt sáng rực thì thầm. Trong khoảnh khắc vừa rồi, biến hóa không dưới 1 vạn. Cứ như vậy, trong suốt 1 tháng, Vương Lâm liên tục phóng ra công kích để dẫn dắt cấm chế bộc lộ biến hóa. Trong lúc vô tình, hắn đã phá vỡ bình cảnh về thuật cấm chế. Hắn tiếp tục thôi diễn thêm 1 tháng nữa. Lúc này đã nắm chắc 5 phần. Cuối cùng, Vương Lâm ung dung đứng lên, tiến vào khu vườn, bước đi trên con đường cửa sinh, con đường an toàn duy nhất. Nhưng khi chỉ còn cách bàn đá 7 trượng, hắn tiến thêm một bước. Trong nháy mắt, hắn đột nhiên biến sắc, trận pháp cấm chế đột nhiên xoay ngược, đổi phương hướng vận chuyển. Ngay lúc đó, một cơn lốc màu đen và vô số tia chớp đen hủy diệt bùng nổ. Lực lượng này đủ lấy mạng cả tu sĩ vấn đỉnh. Vương Lâm liên tục di chuyển bên trong cơn lốc, mỗi bước đều đạp chính xác, né qua từng tia chớp. Sau 10 lần hít thở, cơn lốc tiêu tán. Cuối cùng, anh ấy đã phá trận thành công. Tích tắc sau, cảnh vật thay đổi. Một âm thanh bình thản truyền đến nói: "Phá vỡ cấm chế thì có thể nhận được tư cách để có được động phủ này." Dứt lời, một khối động phủ lệnh bay tới trước mặt Vương Lâm.
Ngay lập tức, anh ấy cầm lấy lệnh bài, nhưng ánh mắt hắn chỉ chăm chăm vào bầu rượu. Hắn dễ dàng phá giải cấm chế yếu hơn trên bầu rượu và chụp lấy nó. Bên trong chỉ có khoảng 10 giọt mỹ tiểu. Vương Lâm cắn răng, đổ ra một giọt rồi uống vào. Ngay lập tức, một luồng tinh lực điên cuồng đột nhiên xuất hiện. Vương Lâm cảm thấy say, đầu trở nên nặng nề rồi chìm vào giấc ngủ. Thời gian trôi qua, 1 năm sau, Vương Lâm chậm rãi mở mắt, lên một tiếng. Hắn lập tức kiểm tra cơ thể và rồi trong mắt lộ ra vẻ kinh hoàng. Anh ấy nhận ra tiên lực trong cơ thể mình đã vượt qua rất xa mức độ anh biến hậu kỳ đại viên mãn. Chỉ cần cảm ngộ thành công ý cảnh là có thể đạt đến vấn đỉnh. Nhất thời, cảm nhận sự sung mãn ấy, Vương Lâm lẩm bẩm, nói: với tu vi của ta bây giờ, đã không còn đối thủ trong anh biến kỳ. Nói xong, anh ấy cẩn thận phong ấn bầu rượu còn 9 giọt rồi cất kỹ. Hắn quyết định rời đi, đợi khi ý cảnh đạt đủ, sẽ quay lại đây tiến lên vấn đỉnh. Trở ra bên ngoài, Vương Lâm dùng động phủ lệnh thì biết được mình ở trong đó mới chỉ 1 năm. Với tu vi mới, tốc độ của Vương Lâm đã có sự nhảy vọt. Ngay lập tức, anh ấy bay như sấm chớp, chỉ dùng nửa tháng đã về tới vị trí lúc xưa, nơi mình phong ấn Diêu Tích Tuyết. Với trình độ hiện tại, Vương Lâm lập tức nhận ra một cái trận pháp truyền tống do huyết tổ lưu lại. Trước khi đi, hắn lấy 4 túi trữ vật của Diêu Tích Tuyết ra. Sau đó, anh ấy dễ dàng phá lạc ấn trên 3 túi đầu tiên. Khi chuẩn bị phá túi thứ 4, hắn bỗng cảm thấy hoảng sợ. Hắn phát hiện trên huyết quang của túi này có một sợi chỉ màu tím mờ nhạt. Nhìn nó, Vương Lâm lẩm bẩm nói: chẳng lẽ cái này là của huyết tổ? Hắn nhận ra đây là một cái bẫy. Nếu hắn cưỡng ép phá, thần thức của huyết tổ sẽ lấy mạng mình. Bởi vậy, Vương Lâm cẩn thận thu hồi túi này. Hắn kiểm tra 3 cái túi còn lại. Trong túi thứ nhất, toàn bộ đều là tiên ngọc, gấp hơn chục lần số tiên ngọc mà Diêu Tích Tuyết đưa cho mình. Đến túi thứ hai, trong đó có không dưới 1000 khối ngọc phù huyết sắc dùng để phòng hộ. Trong túi thứ ba thì toàn là đồ tạp nham, cùng hơn 10 viên huyết hồn đan giả và 1 viên huyết hồn đan thật. Ngoài ra, còn có một cái la bàn màu huyết sắc. Vương Lâm gấp viên đạn thật, hắn xâm nhập thần thức vào la bàn. May mắn chỉ có thần thức của Diêu Tích Tuyết. Khi Vương Lâm xóa bỏ thần thức của nữ nhân kia đi, thì phát hiện bên trong la bàn có một trận pháp nhỏ tương ứng với truyền tống trận. Vương Lâm dùng 3 ngày để hiệu chỉnh la bàn, 3 ngày nữa để điều chỉnh truyền tống trận. Sau đó, hắn dùng thêm 30 ngày để gia tăng vô số cấm chế, bẫy dập xung quanh truyền tống trận. Hắn muốn ai đó nếu dùng trận pháp này theo cách cũ sẽ lập tức bị truyền tống tới lui liên tục cho đến khi không gian vỡ nát. Làm xong mọi việc, Vương Lâm kích hoạt la bàn và biến mất. Chẳng bao lâu sau, Vương Lâm xuất hiện bên ngoài Cổ Yêu Thành. Hắn bay về quân doanh, tốc độ nhanh không biết bao nhiêu lần. Khi hắn đến gần, một luồng sát khí tập trung vào hắn quát: người tới kia dừng lại! Một màn sương đen phòng hộ của Hắc Giáp quân khuếch tán ra. Bên trong, 10 vạn yêu binh chỉnh tề. Phía trước họ, một người đàn ông vạm vỡ mặc áo đen, hắn là Đô Thống mới đang lạnh lùng nhìn ra. Bên cạnh hắn, Tư Mã Viêm đang cung kính đứng. Thấy vậy, thân hình Vương Lâm không dừng lại, đến gần màn sương đen, hắn lạnh lùng hừ một tiếng, tiên lực phát ra, màn sương đen lập tức tan rã, tách ra một thông đạo, cơ thế Vương Lâm thông dong bước vào. Thấy vậy, tên Đô Thống mới quát: xông vào quân doanh, lấy mạng không tha. Dứt lời, 3 thống lĩnh anh biến sơ kỳ cùng Tư Mã Viêm anh biến trung kỳ lập tức lao ra. Nếu là Vương Lâm của 1 năm trước, hắn sẽ gặp phiền phức, nhưng bây giờ Vương Lâm chỉ đứng tại chỗ, lạnh lùng quát: lùi ra. Thanh âm này ẩn chứa tiên lực của tu sĩ anh biến hậu kỳ đại viên mãn, nó giống như tiếng sấm đánh. 3 thống lĩnh anh biến sơ kỳ lập tức sắc mặt tái nhợt, không tự chủ được dừng lại. Vị thống lĩnh anh biến trung kỳ lập tức tránh sang bên cạnh, không dám ngăn trở. Tư Mã Viêm nội tâm khiếp sợ cùng cực. 10 vạn yêu binh phía trước đều tự động tản ra thành một con đường. Họ đã nhận ra Vương Lâm. Con đường này dẫn thẳng đến Đô Thống mới, đó là gã anh biến hậu kỳ. Khí thế của Vương Lâm lạnh như băng, áp chế hoàn toàn đối thủ. Đô Thống toát mồ hôi, quát: Vương thống lĩnh, ý ngươi muốn như thế nào? Và liệu rằng Vương Lâm sẽ đáp gì cho ngầu các bạn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 115 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!